Bản lĩnh khắc kỷ kính chào quý vị và các bạn. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng khám phá một chủ đề sâu sắc. Tại sao một người phụ nữ khi thực sự hiểu biết bản thân lại khiến cả thế giới phải e ngại? Đây không chỉ là việc nhận ra sở thích cá nhân, mà là hành trình khám phá sâu sắc những mẫu hành vi, tổn thương, điểm mạnh và giới hạn của chính mình. Người phụ nữ này, với sự tự chủ và chân thực, thách thức mọi khuôn mẫu xã hội, làm rung chuyển những cấu trúc vốn dĩ muốn giữ cô ấy trong vai trò định sẵn. Trước khi bắt đầu, Bản lĩnh khắc kỷ xin mời quý vị nhấn đăng ký kênh, thả tim và chia sẻ video để lan tỏa giá trị đến mọi người. Hãy cùng chúng tôi bước vào hành trình tìm hiểu tại sao sự tự hiểu biết của phụ nữ lại trở thành một sức mạnh đáng gờm, làm thay đổi cả cá nhân lẫn xã hội. Phần 1. Hành trình tự hiểu biết và cá thể hóa. Trong hành trình tìm kiếm bản thân, một người phụ nữ khi đạt đến sự tự nhận thức sâu sắc không chỉ thay đổi chính mình mà còn tạo ra những rung động mạnh mẽ trong xã hội xung quanh. Sự tự hiểu biết này không dừng lại ở việc nhận ra sở thích hay thói quen cá nhân, mà là một quá trình đào sâu vào tâm hồn, nơi cô ấy đối diện với những phần bị che giấu, bị kìm nén và đôi khi bị chính bản thân từ chối. Đó là hành trình cá thể hóa, quá trình trở thành phiên bản chân thật nhất của chính mình, bất chấp những áp lực từ xã hội muốn cô ấy tuân theo những khuôn mẫu định sẵn. Hành trình này bắt đầu bằng việc khám phá những khía cạnh bị lãng quên hoặc bị xã hội coi là không phù hợp. Trong tâm lý học, khái niệm cái bóng được dùng để chỉ những phần của nhân cách mà chúng ta thường che giấu như sự tức giận, tham vọng hay những cảm xúc mãnh liệt bị coi là không nữ tính. Đối với một người phụ nữ, cái bóng thường được hình thành từ những áp lực xã hội buộc cô ấy phải kìm nén những đặc điểm không phù hợp với hình mẫu lý tưởng, dịu dàng, phục tùng và luôn đặt nhu cầu của người khác lên trên bản thân. Khi cô ấy bắt đầu đối diện với cái bóng, cô ấy không chỉ nhận ra những cảm xúc bị đè nén mà còn hiểu được tại sao chúng bị chôn vùi. Ví dụ, sự tức giận, một cảm xúc tự nhiên thường bị coi là không phù hợp với phụ nữ. Một cô gái từ nhỏ đã được dạy rằng việc thể hiện sự tức giận là thô lỗ hay mất nữ tính. Vì vậy cô ấy học cách kìm nén nó, để rồi sau này nó có thể bùng phát dưới dạng oán giận, căng thẳng hay những hành vi tự hủy hoại. Việc nhận ra và chấp nhận những cảm xúc này không phải là để biện minh cho hành vi tiêu cực, mà là để hiểu rõ nguồn gốc của chúng, từ đó biến chúng thành sức mạnh để thiết lập ranh giới lành mạnh và sống chân thực hơn. Quá trình đối diện với cái bóng đòi hỏi lòng can đảm phi thường. Nó không chỉ là việc nhìn vào những khuyết điểm hay điểm yếu, mà còn là việc thừa nhận những phần của bản thân mà xã hội đã dạy cô ấy phải xấu hổ. Ví dụ, một người phụ nữ có thể nhận ra rằng cô ấy từng kìm nén tham vọng của mình vì sợ bị gọi là kiêu ngạo hay ích kỷ. Khi cô ấy bắt đầu chấp nhận và hòa hợp những tham vọng này, cô ấy không chỉ lấy lại quyền làm chủ cuộc sống của mình mà còn trở nên khó đoán hơn trong mắt những người quen thuộc với phiên bản cũ của cô. Sự thay đổi này thường gây ra sự bất an cho những người xung quanh, bởi họ đã quen với một người phụ nữ dễ dàng bị kiểm soát hoặc bị ảnh hưởng bởi những lời khen ngợi hay chỉ trích. Bên cạnh cái bóng, hành trình tự hiểu biết còn liên quan đến việc nhận ra những dự phóng cách mà chúng ta nhìn nhận người khác như một tấm gương phản chiếu những phần chưa được thừa nhận của chính mình. Một người phụ nữ khi bắt đầu hiểu rõ bản thân sẽ nhận ra rằng những cảm xúc mạnh mẽ, cả tích cực lẫn tiêu cực, mà cô ấy dành cho người khác thường phản ánh những khía cạnh ẩn giấu trong tâm hồn cô. Chẳng hạn, khi cô ấy chỉ trích một người phụ nữ khác vì quá phô trương hay quá độc lập, đó có thể là dấu hiệu của sự ganh tị hoặc khao khát được tự do như vậy mà cô chưa dám thừa nhận. Việc nhận ra những dự phóng này không chỉ giúp cô ấy hiểu rõ bản thân hơn mà còn phá vỡ những rào cản vô hình giữa cô và những người phụ nữ khác, từ đó xây dựng những mối quan hệ dựa trên sự đồng cảm và hỗ trợ lẫn nhau. Kết quả của việc hòa hợp cái bóng và nhận ra các dự phóng là một người phụ nữ trở nên toàn vẹn hơn. Cô ấy không còn phụ thuộc vào sự công nhận từ bên ngoài để cảm thấy giá trị của mình. Thay vào đó, cô ấy tìm thấy một trung tâm nội tại, một sự tự tin không dựa trên sự so sánh hay chấp thuận của người khác. Điều này đặc biệt quan trọng trong một xã hội vẫn thường xuyên định giá trị của phụ nữ qua vẻ ngoài, vai trò gia đình hay khả năng làm hài lòng người khác. Khi một người phụ nữ không còn bị chi phối bởi những tiêu chuẩn này, cô ấy trở thành một lực lượng không thể kiểm soát. Cô ấy bắt đầu đưa ra những lựa chọn dựa trên sự thật nội tại của mình, thay vì những kỳ vọng được áp đặt từ bên ngoài. Sự toàn vẹn này cũng đồng nghĩa với việc cô ấy thách thức những mô hình truyền thống về vai trò của phụ nữ. Trong nhiều thế kỷ, xã hội đã xây dựng hình ảnh lý tưởng về một người phụ nữ thụ động, dịu dàng và luôn sẵn sàng hy sinh vì người khác. Những phẩm chất này, dù có giá trị, thường được sử dụng để hạn chế sự tự chủ của phụ nữ, khiến họ trở thành những người phục vụ hơn là những cá nhân độc lập. Khi một người phụ nữ tự hiểu biết, cô ấy từ chối vai trò này. Cô ấy không còn tự động đáp ứng những kỳ vọng về việc phải luôn dễ chịu, luôn đồng ý hay luôn đặt nhu cầu của người khác lên trên bản thân. Thay vào đó,
Cô ấy học cách nói không, thiết lập ranh giới và ưu tiên những gì thực sự quan trọng với mình. Sự thay đổi này không chỉ là một hành động cá nhân mà còn là một tuyên ngôn mạnh mẽ chống lại những cấu trúc xã hội vốn dựa vào sự tuân thủ của phụ nữ để duy trì trật tự. Hành trình cá thể hóa không phải là một con đường dễ dàng. Nó đòi hỏi sự kiên trì, lòng dũng cảm và sự sẵn sàng đối mặt với những hậu quả xã hội. Một người phụ nữ khi bước đi trên con đường này thường phải đối mặt với sự chỉ trích, phán xét hay thậm chí là sự cô lập từ những người không hiểu hoặc không chấp nhận sự thay đổi của cô. Cô ấy có thể bị gọi là kiêu ngạo, lạnh lùng hay không nữ tính, những nhãn mác nhằm mục đích kéo cô trở lại vị trí mà xã hội cho là phù hợp. Tuy nhiên, chính trong sự đối mặt với những thử thách này, cô ấy tìm thấy sức mạnh nội tại của mình. Cô ấy học cách đứng vững trước áp lực, sống theo sự thật của mình và từ chối bị định nghĩa bởi những kỳ vọng bên ngoài. Một khía cạnh quan trọng khác của hành trình này là sự phát triển của tư duy phản biện và khả năng hành động. Khi một người phụ nữ trở nên tự nhận thức, cô ấy không chỉ hiểu rõ bản thân mà còn bắt đầu nhìn thế giới với một góc nhìn sắc bén hơn. Cô ấy đặt câu hỏi về những giá trị, niềm tin và quy tắc mà cô từng chấp nhận một cách mù quáng. Cô ấy nhận ra rằng nhiều quy chuẩn xã hội được thiết kế để giữ cô trong một vị trí phục tùng và cô bắt đầu từ chối những quy chuẩn này. Điều này không có nghĩa là cô ấy trở nên chống đối hay cực đoan, mà là cô ấy học cách đưa ra những quyết định dựa trên lý trí và trực giác của chính mình, thay vì bị dẫn dắt bởi áp lực xã hội. Cuối cùng, hành trình tự hiểu biết và cá thể hóa không chỉ mang lại sự giải phóng cá nhân mà còn tạo ra một tác động sâu rộng đến xã hội. Một người phụ nữ tự nhận thức không chỉ sống cho bản thân mà còn trở thành một tấm gương cho những người khác. Bằng cách sống chân thực, cô ấy khuyến khích những người phụ nữ khác đặt câu hỏi về vai trò của họ, đối diện với cái bóng của chính mình và tìm kiếm sự tự chủ. Sự thay đổi này, dù bắt đầu từ một cá nhân, có thể lan tỏa và làm rung chuyển những cấu trúc xã hội vốn dựa vào sự phục tùng và bất an của phụ nữ để tồn tại. Chính vì vậy, hành trình cá thể hóa không chỉ là một hành trình cá nhân mà còn là một hành động cách mạng, mở đường cho một thế giới nơi phụ nữ được tự do trở thành chính mình. Phần 2. Nỗi sợ tập thể trước sự tự chủ của phụ nữ. Khi một người phụ nữ bắt đầu hiểu rõ bản thân, cô ấy không chỉ thay đổi cách nhìn nhận về chính mình mà còn làm lung lay những nền tảng xã hội vốn được xây dựng để giữ cô ấy trong khuôn khổ. Sự tự chủ của cô ấy, khả năng đưa ra quyết định dựa trên sự thật nội tại thay vì những kỳ vọng áp đặt, trở thành một mối đe dọa đối với những cấu trúc quyền lực đã tồn tại qua nhiều thế kỷ. Nỗi sợ tập thể trước người phụ nữ tự chủ không phải là ngẫu nhiên, nó là phản ứng tự nhiên của một hệ thống xã hội vốn phụ thuộc vào sự tuân thủ để duy trì trật tự. Sự tự chủ này đặt câu hỏi về những vai trò đã được định sẵn, phá vỡ các mẫu hành vi lặp lại vô thức và thách thức những cấu trúc gia trưởng vốn dựa vào việc kiểm soát phụ nữ để tồn tại. Một người phụ nữ tự chủ không còn dễ dàng bị dẫn dắt bởi những lời khen ngợi hay chỉ trích. Cô ấy không còn tìm kiếm sự công nhận từ bên ngoài để xác định giá trị của mình, mà thay vào đó, cô ấy đặt niềm tin vào sự thật nội tại. Điều này khiến cô ấy trở nên khó đoán và khó kiểm soát trong mắt những người quen thuộc với phiên bản cũ của cô, một phiên bản sẵn sàng làm hài lòng, tuân thủ và đặt nhu cầu của người khác lên trên bản thân. Khi cô ấy từ chối vai trò này, cô ấy không chỉ phá vỡ kỳ vọng của những cá nhân xung quanh mà còn đặt dấu chấm hỏi cho những giá trị xã hội đã hình thành nên những kỳ vọng đó. Ví dụ, khi một người phụ nữ quyết định ưu tiên sự nghiệp hoặc đam mê cá nhân thay vì vai trò truyền thống của một người mẹ hay người vợ toàn thời gian, cô ấy thường bị phán xét là ích kỷ hay không trọn vẹn. Những lời chỉ trích này không chỉ nhắm vào cô ấy mà còn là nỗ lực để bảo vệ một hệ thống xã hội vốn coi sự hy sinh của phụ nữ là điều hiển nhiên. Nỗi sợ tập thể trước sự tự chủ của phụ nữ bắt nguồn từ cách mà xã hội đã được tổ chức qua hàng thế kỷ. Trong lịch sử, kiểm soát phụ nữ được thực hiện thông qua nhiều cơ chế khác nhau, từ đạo đức, tôn giáo, kinh tế đến chính trị. Những cơ chế này tạo ra các quy tắc và chuẩn mực nhằm hạn chế sự tự do của phụ nữ, buộc họ phải tuân theo những vai trò phục tùng như người chăm sóc, người hỗ trợ hay người làm hài lòng người khác. Một người phụ nữ khi bắt đầu hiểu rõ bản thân sẽ nhận ra những lớp áp bức này. Cô ấy nhìn thấy cách mà xã hội đã cố gắng định hình cô để phục vụ lợi ích của người khác thay vì khuyến khích cô sống theo sự thật của mình. Với nhận thức này, cô ấy bắt đầu lấy lại tiếng nói của mình, từ chối bị ép buộc phải im lặng hay làm hài lòng mọi người. Sự thay đổi này không chỉ làm rung chuyển các mối quan hệ cá nhân mà còn thách thức những cấu trúc quyền lực lớn hơn vốn dựa vào sự tuân thủ của phụ nữ để duy trì. Một trong những lý do chính khiến sự tự chủ của phụ nữ bị coi là nguy hiểm là vì nó phá vỡ các mẫu hành vi lặp lại vô thức trong xã hội. Những mẫu hành vi này như sự phục tùng, sự phụ thuộc hay việc đặt nhu cầu của người khác lên trên bản thân đã trở thành một phần của vô thức tập thể, một tập hợp các hình ảnh,
biểu tượng và niềm tin chi phối cách chúng ta suy nghĩ và hành động. Trong vô thức tập thể, hình ảnh lý tưởng về một người phụ nữ thường là dịu dàng, thụ động và luôn sẵn sàng hy sinh. Khi một người phụ nữ tự chủ bước ra khỏi hình ảnh này, cô ấy không chỉ thay đổi cách cô ấy được nhìn nhận mà còn làm lung lay những niềm tin sâu xa về vai trò của phụ nữ trong xã hội. Cô ấy trở thành một tấm gương phản chiếu sự thụ động của những người khác, buộc họ phải đối diện với sự thật rằng họ có thể đang sống theo những khuôn mẫu mà họ chưa bao giờ đặt câu hỏi. Sự đối diện này thường gây ra sự khó chịu, bởi nó làm lộ ra những điểm yếu và sự phụ thuộc mà nhiều người không muốn thừa nhận. Nỗi sợ này không luôn được thể hiện một cách rõ ràng. Thay vì công khai phản đối, xã hội thường sử dụng những cách tinh vi hơn để cố gắng đưa người phụ nữ tự chủ trở lại vị trí đúng đắn. Những lời chỉ trích như kiêu ngạo, quá độc lập hay thiếu khiêm tốn thường được dùng để làm cô ấy cảm thấy xấu hổ vì đã dám sống khác đi. Những lời phán xét này không chỉ nhằm vào hành vi của cô mà còn là nỗ lực để bảo vệ một trật tự xã hội vốn dựa vào sự kiểm soát cảm xúc và trí tuệ của phụ nữ. Dưới những lời chỉ trích này là sự bất an sâu sắc của một hệ thống không còn biết cách đối phó với một người phụ nữ không thể bị thao túng hay dẫn dắt bởi những lời khen ngợi hoặc chỉ trích. Hơn nữa, sự tự chủ của phụ nữ còn đe dọa các ngành công nghiệp và cơ chế kinh tế vốn dựa vào sự bất an của họ để tồn tại. Các ngành như thời trang, làm đẹp, chế độ ăn kiêng và thậm chí cả những hình thức tâm linh bề mặt thường khai thác sự thiếu tự tin của phụ nữ để thúc đẩy tiêu dùng. Khi một người phụ nữ tự hiểu biết, cô ấy không còn dễ dàng bị cuốn vào những tiêu chuẩn sắc đẹp không thực tế hay những lời hứa hẹn về hạnh phúc dựa trên sự thay đổi bản thân để phù hợp với kỳ vọng của người khác. Cô ấy bắt đầu đưa ra các quyết định tiêu dùng dựa trên nhu cầu và giá trị thực sự của mình, thay vì bị dẫn dắt bởi những thông điệp quảng cáo vốn cố gắng khiến cô ấy cảm thấy chưa đủ tốt. Sự thay đổi này không chỉ làm giảm lợi nhuận của các ngành công nghiệp mà còn thách thức logic của sự phụ thuộc cảm xúc, một yếu tố quan trọng trong việc duy trì sự kiểm soát xã hội. Sự tự chủ của phụ nữ cũng làm lung lay các mối quan hệ quyền lực trong gia đình, công việc và cộng đồng. Trong một xã hội vốn quen với việc phụ nữ đóng vai trò hỗ trợ, sự xuất hiện của một người phụ nữ tự chủ có thể gây ra sự mất cân bằng. Cô ấy không còn chấp nhận những mối quan hệ không công bằng, không còn im lặng trước sự bất công và không còn ngại ngùng khi yêu cầu được đối xử với sự tôn trọng. Điều này buộc những người xung quanh cô phải xem xét lại hành vi của họ và cách họ tương tác với cô. Trong một số trường hợp, sự thay đổi này dẫn đến xung đột hoặc sự xa cách, bởi không phải ai cũng sẵn sàng chấp nhận một người phụ nữ không còn tuân theo những vai trò quen thuộc. Tuy nhiên, chính trong những thử thách này, cô ấy tìm thấy sức mạnh để đứng vững và sống theo sự thật của mình. Cuối cùng, nỗi sợ tập thể trước sự tự chủ của phụ nữ không chỉ là phản ứng trước một cá nhân mà còn là sự lo lắng về những thay đổi lớn hơn mà cô ấy đại diện. Một người phụ nữ tự chủ không chỉ sống cho bản thân mà còn trở thành chất xúc tác cho sự thay đổi trong xã hội. Bằng cách từ chối các vai trò áp đặt, cô ấy khuyến khích những người khác đặt câu hỏi về vị trí của họ và tìm kiếm sự tự do tương tự. Sự thay đổi này, dù bắt đầu từ một cá nhân, có thể lan tỏa và làm lung lay những cấu trúc quyền lực vốn dựa vào sự phục tùng của phụ nữ để tồn tại. Chính vì vậy, người phụ nữ tự chủ không chỉ là một mối đe dọa cá nhân mà còn là biểu tượng của một cuộc cách mạng thầm lặng, mở đường cho một thế giới nơi phụ nữ được tự do định nghĩa chính mình mà không bị giới hạn bởi những kỳ vọng của người khác. Nếu bạn thấy video này thú vị, đừng quên đăng ký kênh để không bỏ lỡ những nội dung hấp dẫn tiếp theo nhé. Phần 3. Tầm quan trọng của việc hòa hợp kế bóng. Hành trình tự hiểu biết của một người phụ nữ không chỉ là việc khám phá những điểm mạnh hay ước mơ của mình, mà còn đòi hỏi cô ấy phải đối diện với những phần sâu kín, phức tạp và thường bị che giấu của tâm hồn, những gì được gọi là kế bóng. Kế bóng bao gồm tất cả những đặc điểm, cảm xúc và ham muốn mà cô ấy đã bị dạy phải kìm nén vì chúng không phù hợp với hình ảnh lý tưởng của một người phụ nữ trong xã hội. Đối với nhiều phụ nữ, kế bóng chứa đựng sự tức giận, tham vọng, sự quyết đoán, hay thậm chí là những khát khao cá nhân bị coi là ích kỷ. Việc hòa hợp kế bóng không phải là để phóng túng những hành vi tiêu cực, mà là để nhận ra, chấp nhận và chuyển hóa những phần này thành sức mạnh, giúp cô ấy sống một cuộc đời chân thực và toàn vẹn hơn. Quá trình này không chỉ giải phóng cô ấy khỏi những giới hạn nội tại mà còn khiến cô ấy trở thành một mối đe dọa đối với những hệ thống xã hội vốn dựa vào sự bất an và sự tuân thủ của phụ nữ để tồn tại. Kế bóng được hình thành từ những áp lực xã hội mà phụ nữ phải đối mặt từ khi còn nhỏ. Một cô gái thường được dạy rằng cô ấy phải dịu dàng, nhẫn nhịn và luôn đặt nhu cầu của người khác lên trên bản thân. Những cảm xúc hay đặc điểm bị coi là không phù hợp như tức giận, sự cạnh tranh hay tham vọng thường bị đẩy vào vô thức, trở thành một phần của cái bóng. Ví dụ, sự tức giận, một cảm xúc tự nhiên và đôi khi cần thiết, thường bị coi là không nữ tính.
Một cô gái có thể học cách kìm nén sự tức giận để tránh bị gọi là hung dữ hay khó ưa, nhưng cảm xúc này không biến mất. Thay vào đó, nó tích tụ trong vô thức, có thể biểu hiện dưới dạng oán giận, căng thẳng mãn tính hay những cơn bùng nổ không kiểm soát vào những thời điểm không mong muốn. Khi một người phụ nữ bắt đầu đối diện với cái bóng, cô ấy nhận ra nguồn gốc của những cảm xúc này và học cách chấp nhận chúng như một phần tự nhiên của con người mình. Bằng cách này, cô ấy có thể chuyển hóa sự tức giận thành sự rõ ràng, thiết lập ranh giới lành mạnh và sử dụng nó như một nguồn năng lượng để hành động thay vì để nó phá hủy mình từ bên trong. Hòa hợp cái bóng đòi hỏi lòng can đảm phi thường, bởi nó yêu cầu một người phụ nữ từ bỏ hình ảnh hoàn hảo mà cô ấy đã được dạy phải duy trì. Xã hội thường đặt kỳ vọng rằng phụ nữ phải luôn tử tế, dễ chịu và không bao giờ làm mất lòng ai. Hình ảnh này, dù hấp dẫn, lại là một chiếc bẫy khiến phụ nữ phải kìm nén những phần chân thật của mình để được chấp nhận. Khi đối diện với cái bóng, cô ấy phải thừa nhận rằng mình không hoàn hảo, rằng cô ấy có những cảm xúc mâu thuẫn, những ham muốn bị cấm đoán và những khuyết điểm mà cô đã cố che giấu. Quá trình này có thể gây đau đớn, bởi nó buộc cô ấy phải nhìn vào những phần của bản thân mà cô từng xấu hổ hoặc sợ hãi. Tuy nhiên, chính trong sự đối diện này, cô ấy tìm thấy sự giải phóng. Bằng cách chấp nhận toàn bộ con người mình, cả ánh sáng lẫn bóng tối, cô ấy trở nên toàn vẹn hơn, không còn bị chi phối bởi nỗi sợ bị phán xét hay từ chối. Một khía cạnh quan trọng của việc hòa hợp cái bóng là nhận ra cách mà nó ảnh hưởng đến hành vi và các mối quan hệ. Khi cái bóng bị bỏ qua, nó có thể biểu hiện một cách vô thức thông qua những hành vi tự hủy hoại, những mối quan hệ độc hại hay những cảm giác tội lỗi và thất vọng không giải thích được. Chẳng hạn, một người phụ nữ có thể liên tục rơi vào những mối quan hệ mà cô ấy cảm thấy bị kiểm soát hoặc không được tôn trọng. Khi nhìn vào cái bóng, cô ấy có thể nhận ra rằng những mối quan hệ này phản ánh sự thiếu tự tin hoặc sự kìm nén quyền lực cá nhân của chính mình. Bằng cách đối diện với những khía cạnh này, cô ấy học cách nhận trách nhiệm về cảm xúc và hành vi của mình, từ đó xây dựng những mối quan hệ lành mạnh hơn, dựa trên sự tôn trọng lẫn nhau thay vì sự phụ thuộc hay xung đột ngầm. Việc hòa hợp cái bóng cũng giúp một người phụ nữ phá vỡ những định kiến mà cô ấy áp đặt lên những người phụ nữ khác. Xã hội thường khuyến khích sự cạnh tranh và phán xét giữa phụ nữ, khiến họ nhìn nhau qua lăng kính ganh tị hoặc chỉ trích. Khi một người phụ nữ đối diện với cái bóng, cô ấy nhận ra rằng những phán xét này thường là sự phóng chiếu của những phần chưa được chấp nhận trong chính mình. Ví dụ, khi cô ấy chỉ trích một người phụ nữ khác vì quá tham vọng hay quá nổi bật, đó có thể là dấu hiệu của sự khao khát được tự do thể hiện bản thân mà cô chưa dám thừa nhận. Việc nhận ra những phóng chiếu này không chỉ giúp cô ấy hiểu rõ bản thân hơn mà còn mở đường cho sự đồng cảm và hỗ trợ giữa phụ nữ. Thay vì cạnh tranh, cô ấy học cách xây dựng những mối quan hệ dựa trên sự chân thành và sự thấu hiểu, từ đó phá vỡ những rào cản vô hình đã chia rẽ phụ nữ trong suốt lịch sử. Người phụ nữ hòa hợp cái bóng trở nên mạnh mẽ hơn vì cô ấy không còn sống để làm hài lòng người khác. Cô ấy không còn bị thao túng bởi những lời khen ngợi hay chỉ trích, bởi cô ấy đã học cách nhìn nhận bản thân một cách chân thực. Sự tự nhận thức này mang lại cho cô ấy một sự tự tin không dựa trên sự so sánh hay sự chấp thuận từ bên ngoài. Cô ấy bắt đầu sống có chủ đích, đưa ra những quyết định dựa trên giá trị và mong muốn thực sự của mình. Điều này khiến cô ấy trở thành một mối đe dọa đối với những hệ thống xã hội vốn dựa vào sự bất an của phụ nữ để kiểm soát họ. Một người phụ nữ không còn sợ hãi chính mình là một người phụ nữ không thể bị ép buộc phải im lặng, làm hài lòng hay tuân thủ những vai trò không phù hợp với con người thật của cô. Hơn nữa, việc hòa hợp cái bóng mang lại cho phụ nữ một sự hiện diện mạnh mẽ và sắc bén. Cô ấy không còn ngây thơ trước những chiến thuật thao túng hay những lời hứa hẹn giả tạo về hạnh phúc. Cô ấy nhìn thấy rõ những động cơ ẩn giấu trong các mối quan hệ, các thông điệp xã hội và thậm chí trong chính bản thân mình. Sự rõ ràng này cho phép cô ấy đưa ra những lựa chọn sáng suốt hơn, từ việc chọn bạn bè, đối tác, đến cách cô ấy sử dụng thời gian và năng lượng của mình. Cô ấy không còn bị cuốn vào những kịch bản quen thuộc của sự phục tùng hay hy sinh, mà thay vào đó, cô ấy viết nên câu chuyện của riêng mình, với sự tự tin và ý thức rõ ràng về mục đích. Cuối cùng, việc hòa hợp cái bóng không chỉ là một hành trình cá nhân mà còn là một hành động cách mạng. Một người phụ nữ hòa hợp cái bóng không chỉ thay đổi cách cô ấy sống mà còn truyền cảm hứng cho những người xung quanh làm điều tương tự. Bằng cách sống chân thực, cô ấy trở thành một tấm gương cho những người phụ nữ khác, khuyến khích họ đối diện với những phần bị che giấu của chính mình và tìm kiếm sự tự do tương tự. Sự thay đổi này, dù bắt đầu từ một cá nhân, có thể lan tỏa và làm lung lay những cấu trúc xã hội vốn dựa vào sự kìm nén và bất an của phụ nữ để tồn tại. Chính vì vậy, người phụ nữ hòa hợp cái bóng không chỉ là một mối đe dọa cá nhân mà còn là biểu tượng của một sự chuyển đổi sâu sắc,
mở đường cho một thế giới nơi phụ nữ được tự do trở thành chính mình mà không bị giới hạn bởi những kỳ vọng của người khác. Phần 4. Vai trò của cái tôi nam tính trong sự tự chủ. Trong hành trình tìm kiếm bản thân, một người phụ nữ không chỉ đối diện với những cảm xúc bị kìm nén hay những vai trò xã hội áp đặt, mà còn phải khám phá một phần sâu kín trong tâm hồn, cái mà ta có thể gọi là cái tôi nam tính. Đây là khía cạnh đại diện cho sự quyết đoán, lý trí, hành động và quyền uy nội tại, những phẩm chất thường bị xã hội gán cho đàn ông và khuyến khích phụ nữ kìm hãm. Việc hòa hợp cái tôi nam tính không phải là từ bỏ bản chất nữ tính, mà là mang lại sự cân bằng, giúp người phụ nữ trở nên trọn vẹn hơn, tự tin hơn và không còn dễ dàng bị định hình bởi những kỳ vọng bên ngoài. Khi cô ấy làm được điều này, cô ấy không chỉ thay đổi chính mình mà còn thách thức cả một hệ thống vốn quen kiểm soát phụ nữ thông qua sự phục tùng. Cái tôi nam tính trong tâm hồn phụ nữ không phải là điều xa lạ hay trái tự nhiên. Nó là một phần của sự phức tạp con người, nơi mỗi cá nhân đều mang trong mình những phẩm chất vượt ra ngoài giới tính sinh học. Đó là khả năng suy nghĩ logic, đưa ra quyết định dứt khoát hay đứng lên bảo vệ quan điểm của mình. Tuy nhiên, xã hội qua nhiều thế kỷ đã xây dựng một hình mẫu lý tưởng về phụ nữ, dịu dàng, thụ động, luôn đặt cảm xúc của người khác lên trên bản thân. Hình mẫu này không chỉ giới hạn cách phụ nữ thể hiện mình, mà còn khiến họ cảm thấy tội lỗi hoặc bất an khi muốn thể hiện sự mạnh mẽ, độc lập hay tham vọng. Kết quả là cái tôi nam tính thường bị đẩy vào bóng tối, trở thành một phần bị hiểu sai hoặc bị kìm nén trong tâm trí họ. Khi một người phụ nữ bắt đầu hành trình tự hiểu biết, cô ấy không thể tránh khỏi việc đối diện với khía cạnh này. Lúc đầu, việc tiếp cận cái tôi nam tính có thể mang lại cảm giác lạ lẫm, thậm chí là sợ hãi. Cô ấy có thể lo lắng rằng việc thể hiện sự quyết đoán sẽ khiến mình bị coi là lạnh lùng, hay việc đặt ra ranh giới sẽ khiến người khác xa cách. Nhưng chính trong những khoảnh khắc này, cô ấy nhận ra rằng sự tự chủ không đến từ việc làm hài lòng mọi người, mà từ việc trung thực với chính mình. Hòa hợp cái tôi nam tính là quá trình cô ấy học cách sử dụng lý trí và sức mạnh nội tại để định hướng cuộc sống, thay vì để những kỳ vọng bên ngoài quyết định con đường của mình. Quá trình này không hề đơn giản, bởi nó đòi hỏi phá bỏ những niềm tin đã ăn sâu vào tâm trí. Nhiều phụ nữ lớn lên với ý nghĩ rằng để được yêu thương, họ phải luôn nhẹ nhàng, luôn đồng ý và luôn đặt nhu cầu của người khác lên trên. Họ được dạy rằng sự mạnh mẽ là điều gì đó không thuộc về họ, rằng một người phụ nữ quyền lực là ích kỷ hoặc không nữ tính. Nhưng khi cô ấy bắt đầu hòa hợp cái tôi nam tính, cô ấy nhận ra những niềm tin này không phải sự thật, mà chỉ là những giới hạn được áp đặt để giữ cô ấy trong khuôn khổ. Cô ấy học cách nói không mà không cảm thấy tội lỗi, bày tỏ ý kiến mà không sợ bị phán xét, và theo đuổi mục tiêu của mình với sự kiên định. Sự thay đổi này thường gây ra phản ứng mạnh mẽ từ những người xung quanh, bạn bè, gia đình, hay thậm chí là những người thân thiết có thể cảm thấy bất an khi cô ấy không còn là phiên bản dễ chịu, dễ đoán như trước. Họ có thể gọi cô ấy là kiêu ngạo, lạnh lùng hay quá cứng rắn, chỉ vì cô ấy dám đặt mình lên ưu tiên và từ chối những vai trò không còn phù hợp. Nhưng những phản ứng này không phản ánh sự sai trái của cô ấy, mà là sự khó chịu của một xã hội đã quen với hình ảnh phụ nữ dễ kiểm soát. Một người phụ nữ hòa hợp cái tôi nam tính không còn sống để làm vừa lòng người khác, cô ấy sống để trở thành phiên bản trọn vẹn nhất của chính mình. Khi cái tôi nam tính được hòa hợp một cách lành mạnh, nó trở thành đồng minh mạnh mẽ. Nó giúp người phụ nữ phát triển tầm nhìn chiến lược, khả năng đưa ra quyết định dựa trên lý trí và sự tự tin để hành động mà không cần sự công nhận từ bên ngoài. Cô ấy không còn chờ đợi ai đó trao cho mình quyền lực, cô ấy nhận ra quyền lực ấy đã luôn nằm trong mình. Điều này không có nghĩa là cô ấy từ bỏ sự nhạy cảm hay lòng trắc ẩn, những phẩm chất vốn là sức mạnh của cô ấy. Thay vào đó, cô ấy tìm thấy sự cân bằng, nơi sự dịu dàng và sự quyết liệt có thể cùng tồn tại, tạo nên một con người vừa mạnh mẽ vừa sâu sắc. Sự cân bằng này là điều khiến cô ấy trở nên đáng gờm trong mắt thế giới. Một người phụ nữ biết sử dụng cả lý trí lẫn cảm xúc, cả sự kiên định lẫn sự linh hoạt, là một người không dễ bị thao túng. Cô ấy không còn bị cuốn vào những câu chuyện được dựng sẵn về việc phụ nữ nên là ai hay phải làm gì. Cô ấy sáng tạo, độc lập và không ngần ngại đặt câu hỏi về những quy tắc bất công. Sự hiện diện của cô ấy thách thức những cấu trúc xã hội vốn dựa vào sự phục tùng của phụ nữ để duy trì trật tự. Từ các ngành công nghiệp kiếm lợi từ sự bất an của phụ nữ, đến những mối quan hệ dựa trên sự lệ thuộc, tất cả đều mất đi sức mạnh khi cô ấy từ chối tham gia vào trò chơi của họ. Hơn nữa, người phụ nữ này không chỉ thay đổi chính mình, cô ấy còn truyền cảm hứng cho những người khác. Khi cô ấy sống thật với bản thân, cô ấy trở thành tấm gương cho những phụ nữ khác, khuyến khích họ đặt câu hỏi về vai trò của mình và tìm kiếm sự tự chủ. Sự thay đổi này có sức mạnh lan tỏa, tạo ra những làn sóng âm thầm nhưng sâu sắc trong xã hội.
Một người phụ nữ tự chủ không chỉ phá vỡ những giới hạn áp đặt lên cô ấy, mà còn mở ra con đường cho những người khác làm điều tương tự. Cô ấy trở thành biểu tượng của sự kháng cự không phải qua sự nổi loạn ồn ào, mà qua sự kiên định sống đúng với giá trị của mình. Tuy nhiên, hành trình hòa hợp cái tôi nam tính không phải lúc nào cũng dễ dàng. Có những lúc cô ấy sẽ đối mặt với sự cô đơn, khi những người quen thuộc với phiên bản cũ của cô ấy không còn hiểu cô ấy nữa. Có những lúc cô ấy sẽ phải đấu tranh với chính mình, khi những niềm tin cũ cố gắng kéo cô ấy trở lại. Nhưng chính trong những thử thách này, cô ấy tìm thấy sức mạnh thực sự. Cô ấy học cách đứng vững một mình, không phải vì cô ấy không cần người khác, mà vì cô ấy đã học cách cần chính mình trước tiên. Người phụ nữ hòa hợp cái tôi nam tính là một người tự do không phải vì cô ấy không có trách nhiệm hay ràng buộc, mà vì cô ấy chọn cách sống dựa trên sự thật nội tại. Cô ấy không còn là bóng dáng mờ nhạt trong câu chuyện của người khác, cô ấy là tác giả của chính cuộc đời mình. Sự tự do này là điều khiến cô ấy trở nên đáng sợ đối với một thế giới đã quen kiểm soát phụ nữ thông qua sự sợ hãi và bất an. Nhưng đó cũng chính là điều khiến cô ấy trở nên rực rỡ, một ngọn lửa không chỉ soi sáng con đường của cô ấy, mà còn dẫn lối cho những người khác trên hành trình tìm lại chính mình. Nếu bạn thấy video này hay, hãy đăng ký kênh để tiếp thêm động lực cho mình tạo ra nhiều nội dung chất lượng hơn nữa nhé. Phần 5. Cá thể hóa và tác động xã hội. Hành trình tự hiểu biết của một người phụ nữ không chỉ là cuộc tìm kiếm cá nhân, mà còn là một hành trình mang ý nghĩa sâu rộng, vượt ra khỏi ranh giới của chính cô ấy. Khi cô ấy dấn thân vào con đường trở thành phiên bản chân thực nhất của mình, một quá trình mà ta gọi là cá thể hóa, cô ấy không chỉ thay đổi cách nhìn nhận bản thân, mà còn thách thức những cấu trúc xã hội đã định hình và giới hạn danh tính của phụ nữ qua nhiều thế kỷ. Sự tự chủ này, dù bắt đầu từ bên trong, lại có sức mạnh lan tỏa, trở thành một hình thức kháng cự thầm lặng nhưng mãnh liệt đối với những khuôn mẫu bất công, đồng thời truyền cảm hứng cho những người khác bước đi trên con đường tương tự. Cá thể hóa là quá trình một người phụ nữ phân biệt bản thân khỏi những kỳ vọng tập thể, từ bỏ việc sống chỉ để đáp ứng những vai trò được áp đặt bởi gia đình, văn hóa hay xã hội. Đó là hành trình khám phá bản chất riêng biệt của mình, không phải là con gái, vợ, mẹ hay bất kỳ nhãn mác nào khác, mà là một con người đang không ngừng phát triển với những ước mơ, nỗi sợ và khát vọng độc đáo. Đối với phụ nữ, hành trình này mang một ý nghĩa đặc biệt, bởi nó đòi hỏi cô ấy phải đối mặt với hàng loạt rào cản vô hình đã được dựng lên để giữ cô ấy trong những giới hạn nhất định. Những rào cản ấy có thể là lời dạy từ nhỏ rằng cô ấy phải dịu dàng để được yêu thương, hay niềm tin rằng tham vọng và sự quyết đoán không dành cho cô ấy. Khi một người phụ nữ bắt đầu cá thể hóa, cô ấy nhận ra rằng rất nhiều khía cạnh trong cuộc sống của mình không phải do cô ấy tự chọn, mà là kết quả của những giọng nói bên ngoài từ cha mẹ, tôn giáo, truyền thông, hay thậm chí là những chuẩn mực vô thức mà cô ấy đã hấp thụ từ môi trường xung quanh. Cô ấy bắt đầu đặt câu hỏi, điều này có thực sự phản ánh con người tôi không? Tôi đang sống vì mình hay vì sự chấp thuận của người khác? Những câu hỏi này không dễ trả lời, bởi chúng buộc cô ấy phải nhìn sâu vào những góc khuất của tâm hồn, đối diện với nỗi sợ bị từ chối, và đôi khi phải chấp nhận sự cô đơn khi những người xung quanh không hiểu sự thay đổi của cô ấy. Nhưng chính trong sự đối diện này, cô ấy tìm thấy tự do. Cá thể hóa không phải là việc đạt được sự hoàn hảo, mà là đạt được sự chân thực. Một người phụ nữ cá thể hóa không còn cố gắng trở thành hình mẫu lý tưởng mà xã hội mong muốn, luôn mỉm cười, luôn hy sinh, luôn dễ chịu. Thay vào đó, cô ấy học cách chấp nhận cả những điểm mạnh lẫn điểm yếu của mình, và từ đó định vị bản thân trong thế giới với sự tự tin và rõ ràng. Cô ấy trở nên ít phụ thuộc vào sự công nhận từ bên ngoài, bởi cô ấy đã tìm thấy giá trị từ bên trong. Điều này khiến cô ấy trở nên khó đoán, khó kiểm soát, và vì thế trở thành một mối đe dọa đối với những hệ thống dựa vào sự tuân thủ của phụ nữ để tồn tại. Sự thay đổi này không chỉ dừng lại ở cá nhân. Một người phụ nữ cá thể hóa mang trong mình sức mạnh để làm lung lay những cấu trúc bất công. Khi cô ấy từ chối sống theo những vai trò được định sẵn, cô ấy phá vỡ những khuôn mẫu vô thức đã duy trì sự bất bình đẳng qua nhiều thế hệ. Ví dụ, khi cô ấy nói không với những yêu cầu vô lý, đặt ranh giới trong các mối quan hệ, hay theo đuổi mục tiêu mà cô ấy từng được dạy là không dành cho mình, cô ấy không chỉ thay đổi cuộc sống của bản thân, mà còn gửi đi một thông điệp mạnh mẽ: phụ nữ có quyền tự định nghĩa mình là ai. Hành động của cô ấy trở thành một lời mời gọi thầm lặng, khuyến khích những người phụ nữ khác đặt câu hỏi về vị trí của họ trong xã hội và tìm kiếm sự tự chủ. Tác động của cá thể hóa còn mang tính biểu tượng. Trong một thế giới mà phụ nữ thường bị coi là đối tượng của câu chuyện được định hình bởi nhu cầu của người khác, một người phụ nữ tự hiểu biết trở thành tác giả của chính cuộc đời mình. Cô ấy không còn là nhân vật phụ trong vở kịch của người khác. Cô ấy viết nên cốt truyện của riêng mình, với tất cả sự phức tạp,
mâu thuẫn và vẻ đẹp của nó. Sự hiện diện của cô ấy thách thức những định kiến cố hữu về vai trò của phụ nữ, từ hình ảnh người mẹ hy sinh đến người vợ phục tùng. Cô ấy trở thành bằng chứng sống động rằng phụ nữ có thể vừa mạnh mẽ, vừa dịu dàng, vừa độc lập, vừa gắn kết, vừa lý trí, vừa giàu cảm xúc. Tuy nhiên, hành trình cá thể hóa không phải lúc nào cũng dễ dàng hay được chào đón. Khi một người phụ nữ chọn sống theo sự thật của mình, cô ấy có thể đối mặt với sự phản đối, từ những lời chỉ trích tinh vi đến sự cô lập rõ ràng. Người khác có thể cảm thấy bất an trước sự tự tin mới mẻ của cô ấy, bởi nó như một tấm gương phản chiếu sự thỏa hiệp trong chính họ. Gia đình có thể cho rằng cô ấy đang trở nên ích kỷ, bạn bè có thể cảm thấy xa cách, và xã hội có thể cố gắng gắn nhãn cô ấy là kiêu ngạo hay lập dị. Nhưng chính trong những thử thách này, cô ấy rèn luyện sức mạnh nội tại. Cô ấy học cách đứng vững, không phải vì cô ấy không cần người khác, mà vì cô ấy đã học cách tin tưởng vào chính mình. Hơn nữa, cá thể hóa không phải là một điểm đến cố định, mà là một hành trình không ngừng nghỉ. Mỗi giai đoạn của cuộc đời mang đến những bài học mới, những tầng sâu mới của tâm hồn cần được khám phá. Điều làm nên sự khác biệt của một người phụ nữ cá thể hóa là cam kết không lay chuyển với sự thật của mình. Cô ấy không ngừng đặt câu hỏi, không ngừng trưởng thành, và không ngừng tìm cách sống hài hòa với bản chất sâu xa nhất của mình. Sự kiên định này là nguồn sức mạnh lớn nhất của cô ấy, và cũng là điều khiến cô ấy trở nên đáng gờm trong mắt một thế giới quen kiểm soát phụ nữ thông qua sự bất an. Tầm ảnh hưởng của người phụ nữ này không chỉ dừng lại ở những thay đổi cá nhân hay những mối quan hệ gần gũi. Khi cô ấy sống chân thực, cô ấy tạo ra những gợn sóng trong cộng đồng, thách thức các chuẩn mực bất công và mở ra những khả năng mới cho những người xung quanh. Cô ấy trở thành ngọn lửa dẫn đường, không phải bằng cách ép buộc người khác thay đổi, mà bằng cách sống như một minh chứng rằng sự tự do là có thể. Mỗi quyết định cô ấy đưa ra, từ việc rời bỏ một môi trường độc hại đến việc theo đuổi đam mê của mình, là một lời khẳng định rằng phụ nữ có quyền tự quyết định số phận của mình. Cuối cùng, cá thể hóa là một lời mời gọi tập thể. Khi một người phụ nữ chọn hiểu biết và sống đúng với bản thân, cô ấy không chỉ giải phóng chính mình, mà còn mở ra con đường cho những người khác. Cô ấy trở thành nguồn cảm hứng, một lời nhắc nhở rằng sự thay đổi lớn lao bắt đầu từ những bước đi nhỏ bé nhưng can đảm. Trong một thế giới vẫn cố gắng định hình phụ nữ theo những khuôn mẫu chật hẹp, sự hiện diện của cô ấy là một hành động cách mạng không ồn ào, nhưng sâu sắc và không thể cưỡng lại. Cô ấy là bằng chứng rằng khi một người phụ nữ dám là chính mình, cô ấy không chỉ thay đổi cuộc đời mình, mà còn thay đổi cả thế giới. Sự tự hiểu biết của một người phụ nữ là ngọn lửa phá vỡ bóng tối của những giới hạn áp đặt. Cô ấy không tìm cách thống trị, mà sống với sự hiện diện, nhận thức và chiều sâu, khiến thế giới phải đối diện với sức mạnh của sự chân thực. Đó là lý do cô ấy trở nên đáng sợ, không thể kiểm soát, không thể định hình. Nhưng chính sự tự do ấy là ngọn gió thay đổi, truyền cảm hứng cho những người khác dấn thân vào hành trình của riêng mình. Tự hiểu biết không phải xa xỉ, mà là nhu cầu thiết yếu để sống trọn vẹn. Hãy chia sẻ suy nghĩ của bạn trong phần bình luận, điều gì khiến bạn muốn khám phá bản thân hơn. Đừng quên đăng ký kênh Bản lĩnh Khắc Kỷ và bật chuông thông báo để tiếp tục đồng hành cùng những bài học sâu sắc, giúp bạn làm chủ cuộc đời mình.